Hello, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh và mình là Rock2P đây. Và hôm nay thì chúng ta sẽ làm gì nhỉ? Hôm nay thì mình quyết định có lẽ chúng ta sẽ đi test thử nhân phẩm của mình một chút. Mình sẽ đi mở 1000 chìa khóa vàng nha các bạn. Có lẽ các bạn đang thắc mắc là ô thế ở đây có mỗi 77 chìa khóa vàng thì lấy đâu ra 1000 chìa mà mở bây giờ? Đúng rồi các bạn, hôm nay chúng ta sẽ mở ở cái account farm của mình nha. Tada, và bây giờ mình đã có ở cái account farm thứ tư của mình. Thì nếu như các bạn chưa biết thì mình có khá là nhiều account farm và mình cũng luôn khuyến khích các bạn, dù các bạn mới chơi hay chơi lâu thì cũng nên xài nick farm cả, ít nhất là một nick. Và review qua một chút về cái nick farm của mình đi. Thì hiện tại cái nick farm này của mình nó đã đạt cấp độ là nhà 25 rồi các bạn. Đây, nhà chính cấp 25. Và cái chợ phiên với cấp 24 thôi, mình cũng đang tìm cách để mình nâng nó lên 25 đây. Trại trinh sát này. Tại sao mình muốn nâng cái chợ phiên lên 25 luôn? Tại vì khi mà nâng cái chợ phiên lên 25 ấy thì cái chi phí giao dịch nó sẽ giảm đi rất là nhiều. Ví dụ ở đây chợ phiên 24 thì mình giao dịch mình chịu mức thuế là 10%, nhưng mà nếu mà lên cấp 25 thì mình sẽ chịu mức thuế chỉ 8% thôi. 2% là rất lớn nha các bạn, mà giao dịch 1 tỷ red thì 2% nó cũng tương đối là nhiều. Và đặc biệt là cái tốc độ diễu hành này nó tăng thêm 100% nữa, nó giúp cái ạc farm của mình ấy nó chuyển red vào ạc chính nó nhanh hơn. Và trong ạc farm của mình thì mình cũng không luyện lính gì nhiều các bạn. Các bạn có thể xem đây là mình gần như không luyện lính luôn. Thì cái này là tùy lựa chọn nhá. Nếu mà các bạn mà thích luyện lính ở ạc farm thì cũng ok. Nhưng mà vào KVK ấy, các bạn phải lấy cái ạc farm này tham gia đánh và đốt hết cái đơn vị lính này. Thì các vương quốc ấy họ sẽ có cái hệ thống để họ tính cả chỉ số của ạc farm cộng chú ạc chính luôn. Thì như vậy các bạn sẽ có cái top MGE rất là cao. Nhưng mà mình thì một ngày mình vào cái ạc farm tương đối ít các bạn, vào khoảng 3 lần thôi, sáng trưa chiều. Đấy, thì các bạn thấy đây, mình đã đào được tới 9 tỷ 4 red ở cái nick này. Và số lượng tài nguyên hỗ trợ các bạn nhìn đi, 7 tỷ 6 ạ. Và các bạn biết là cái lượng tài nguyên này chuyển ra rồi đấy. Làm thế nào để mình có thể đào được nhiều tài nguyên và chuyển nhiều tài nguyên như vậy thì mình nói thật các bạn luôn, đó là không luyện lính các bạn. Mình không luyện lính, tại vì mỗi ngày các bạn luyện lính, ví dụ đi, ở đây mình luyện lính T4 đi, thì mình sẽ hết tổng cộng là khoảng 900.000 red đối một loại quân. Một ngày các bạn luyện 4 loại là các bạn mất khoảng 3 triệu 6. Thì nhân cho thời gian rất là nhiều. Và chưa kể vào KVK mà các bạn mang nhiều nick quá thì cá nhân mình đánh thấy nó hơi mất công. Còn về nghiên cứu ở đây thì mình cũng chẳng nghiên cứu gì nhiều lắm các bạn. Nghiên cứu thì mình lâu lâu mình vào mình bấm thôi. Tại bây giờ nếu mà mình nghiên cứu thêm ấy thì cái power nick farm của mình nó cũng lên, thì nó cũng làm kingdom lên hạng. Đấy, những kingdom người ta đang muốn giảm power, bây giờ chúng ta sẽ lại tăng những cái nick mà chúng ta không xài tới, thì mình nghĩ là nó cũng không cần thiết. Đó. Ở đây thì các bạn thấy này, công nghệ mình cũng không nâng công nghệ đánh nhau luôn. Cái này là mình nói rõ luôn là các bạn nên phân biệt rạch ròi giữa ạc farm và ạc phụ nhé. Ạc farm thì các bạn chỉ dùng để đánh nhau thôi. Ạc farm thì các bạn chỉ dùng để farm tài nguyên thôi. Còn ạc phụ thì các bạn có thể sử dụng để đánh nhau này, để góp lính này, để rally rồi này kia. Nhưng mà đã là ạc farm là chỉ có farm thôi các bạn. Và mình cũng chẳng luyện mấy cái lò rèn này luôn, tại nó mất nhiều thời gian lắm. Mình không muốn nó mất quá nhiều thời gian ấy. Lâu lâu nếu mà mình rảnh thì mình sẽ vào mình làm mấy cái nhiệm vụ hàng ngày. Nhưng mà đa số là mình cũng không làm luôn các bạn. Mình chỉ vào mình gửi hết tài nguyên đi farm 5 đạo là xong. Đổi ạc khác rồi lại 5 đạo đi farm. Đó, như vậy nó giúp mình có tài nguyên rất là nhiều. Và các bạn có thể nhân cái số lượng tài nguyên nãy mình nói đó. Đây là một nick 7 tỷ thì các bạn cứ nhân lấy khoảng 3-4 nick là các bạn sẽ biết là số lượng tài nguyên mà mình đã sử dụng ở cái nick chính của mình nó nhiều như thế nào các bạn. Và ở cái mức độ mà ạc farm có thể sử dụng ấy, thực ra nhiều bạn bảo là ạc farm nó mất công. Nhưng mà có lẽ là các bạn chưa tạo ạc farm nên các bạn mới thấy nó mất công. Chứ còn khi mà cái server đã ổn định ấy, các bạn tạo ạc farm nó dễ lắm. Các bạn chỉ cần vào các bạn làm nhiệm vụ hàng ngày. Còn nếu ạc chính các bạn có tài nguyên ấy, các bạn có thể lấy ạc chính búp sang ạc farm. Các bạn cứ sử dụng hết tăng tốc, các bạn luyện thật nhiều xe T1 cho mình. Sau đó các bạn sử dụng cái xe T1 này để đi đào red, đó là xong. Đó, giai đoạn kingdom nó ổn định thì cũng chẳng có ai móc các bạn cả. Thành ra là cái lượng tài nguyên trong cái ạc các bạn rất là nhiều. Sau đó các bạn vào chung liên minh các bạn chuyển thôi. Đây mình cũng sâu hòm đồ cho ạc farm luôn. Vì mình không có làm nhiệm vụ mấy ấy, thành ra là mấy cái đồ đạc này của mình cũng ít lắm các bạn. Đấy, các bạn mà siêng nhá, mình biết là có rất nhiều bạn siêng, các bạn thường chăm chút cái nick farm như nick chính luôn, thì vô tình lại làm cái lượng thời gian một ngày các bạn chơi game nó tăng lên rất là nhiều. Ví dụ bình thường một cái ạc farm ấy, mình vào game xong bắt đầu mình gửi lính đi farm rồi mình out ra ấy, thì có lẽ nó chỉ dưới 5 phút thôi. Nhưng mà nếu các bạn vào các bạn luyện lính, các bạn làm hết nhiệm vụ hàng ngày thì có thể nó sẽ tăng lên khoảng 15-20 phút gì đó. Nói chung là tùy các bạn thôi nhá. Mình thì mình không khuyến khích các bạn ấy lắm, tại vì để cho chơi game nó đúng vui vẻ các bạn. Và đây là cái nhà kết giao của mình, thì các bạn có thể thấy đây, mình có 404 chìa khóa bạc và 225 cái chìa khóa vàng. Mình sẽ mở cái xương bạc này trước. Và chợt mình phát hiện ra nãy giờ nó không có tiếng các bạn, mình sẽ ra mình bật tiếng game lại nhé. Rồi ok, có tiếng rồi các bạn. Và ở đây thì mình đang có là 225 chìa. Thì mình sẽ mở 25 chìa từng cái một đi, sau đấy chúng ta sẽ mở 200 chìa nhá. Rồi qua nick còn lại chúng ta sẽ mở tiếp cái số lượng còn lại đến khi nào đủ 1000 chìa thì thôi nhá. Mình sẽ ấn mở 1 này.
3 tượng CM luôn, ngon chưa? Các bạn cứ bảo mở CM khó lắm. Ishida, Cleopatra, Tào Tháo, Gagiot. Không được cái tướng cam nào. Tomoe Gozen. Mình chỉ cần tướng cam đấy các bạn. Mình muốn thật nhiều chọc CM vào. Osman không cần luôn. Gagiot, Mộc Lan, lại Tomoe Gozen tiếp. Frederick đệ nhất. Tỷ lệ tướng cam vậy là ngon chứ nhờ, mình mới mở có chưa được 25 chìa nữa mà thấy quá trời tướng cam các bạn. Pelagius, một con tướng kỵ binh tím tương đối ổn. Elsit 2 tượng. Không có gì hết. Ui Elsit đó, ui các bạn thấy không? Ạc farm mở cực hên luôn. Như kiểu một cái lời nguyền ấy, ạc chính thì không bao giờ các bạn mở ra, nhưng mà cứ ạc farm là mở auto ra cái ngon các bạn. Rồi ok, như vậy là nãy giờ 25 chìa mình đếm sơ sơ cũng phải được mấy chục cái tượng tướng cam rồi đấy. Bây giờ mình sẽ mở nốt 200 chìa này nha. Mở tất cả. Uầy uầy uầy, thấy là có một con Caesar, một con Mộc Lan này các bạn. Tăng tốc này, 69 tiếng tăng tốc các loại, nhiều phết. Trên này có 2 Mộc Lan, 2 Caesar, tương đối ổn. Không một tượng CM nào, what? Đây có lẽ là lý do mà tại sao rất nhiều người chơi là các bạn hay tranh cãi với nhau là có nên dồn chọc vàng vào CM không. Các bạn thấy không? Mở 200 chìa không ra một con CM nào ạ. Vãi trưởng luôn. Nhưng mà bù lại thì được 22 tượng Mộc Lan khá là ok. Đây là cái gói mà khi các bạn gọi những con tướng tím lần đầu. Gói này thì không nên mua nha anh em. Gói này khá là rẻ, 299 đô thì mình tính là khoảng 60-70 nghìn đi, 72 nghìn, khá rẻ, không nên mua nhé. Ok, và đây là cái nick farm tiếp theo của mình các bạn ơi. Và chúng ta sẽ cùng xem nick này có tổng cộng là bao nhiêu cái chìa khóa vàng nhá. Rất nhiều bạn, 819 cái chìa khóa vàng này. Số lượng chìa khóa vàng này cực nhiều luôn. Mặc dù mình rất ít khi làm nhiệm vụ nhưng mà có 819 chìa. Mình sẽ mở trước một cái chìa bạc này đi. Nhìn nó miễn phí ngứa mắt quá. Như hồi nãy thôi, bây giờ mình sẽ mở hết 19 chìa lẻ. Sau đấy mình sẽ mở hết 800 chìa nha các bạn. Một chìa Caesar. Sao mở 2 tướng phụ ra Caesar nhiều thế nhở? 2 ạc phụ toàn Caesar thôi. Và nếu các bạn muốn mình mở nhiều rương hơn nữa trong tương lai thì nhớ ấn like và đăng ký kênh giúp mình nha. Điều này sẽ giúp đỡ mình rất là nhiều. Bây giờ mình sẽ mở tiếp thêm 18 chìa nha các bạn. Rồi, ok. Như vậy là hết 19 chìa lẻ rồi. Nick này thì mở không hề với nick kia các bạn. Bây giờ mình sẽ quất thử 800 chìa. Như vậy là đủ 1000 chìa nha anh em. Quất thôi, mở tất cả. Bạn có đồng ý tiếp tục không? Có. Ui, muốn lag game rồi các bạn. Wow, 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 wow. Quá nhiều đồ luôn. 120 tiếng tăng tốc nghiên cứu. Ôi, xây dựng cũng 120 tiếng ở ngang nhau. Tăng tốc chung là 228 tiếng. Một đống sao vàng các kiểu con đà điểu đây. Tướng tím, tướng lam không ai cần các bạn. Mấy tướng tím này ai cần. Tướng tím các bạn thấy không? Các bạn mở chìa vàng tướng tím rất là nhiều. Nên là không sớm thì muộn các bạn mắc hết mấy con tướng này à. 31 tượng Ragna, 30 tượng Mộc Lan. Cái chúng tôi cần là Elsit. Elsit 24 tượng cũng ok. Tướng farm hơi nhiều nha. Cleopatra 43 tượng, Sơn Điếu 45 tượng, Ishida 35 tượng, quá nhiều các bạn. Caesar 18 tượng. Cái con chúng ta cần nhất là con CM thì là ít. Ở đây Mộc Lan 3 con. Ui, Ishida lên 5 con ạ. Sơn Điếu 4 con, Cleopatra 6 con. Ui ngon. Nick farm mở 800 chìa các bạn. 800 chìa như vậy tổng cộng chúng ta có 4 con CM cộng 24 là 64 tượng CM. Cao cao thì 30 tượng cộng 31 là 61 tượng. Khá là ngon. 2 con mà chúng ta muốn nhất từ chìa vàng thì được khoảng 60 tượng. Mehmet thì đây được 20 cộng với 9. Mehmet khá ít các bạn. Mehmet được có 29 tượng thôi. Và Mộc Lan cũng là một con tướng tương đối ổn. Mộc Lan thì đây được 30 tượng với 30 là 60. Như vậy thì mình có thể nói trung bình thì khoảng 800 chìa thì chúng ta sẽ được khoảng 60 tượng tướng của những con mà chúng ta thật sự cần. Cộng với hồi nãy khoảng
200 chìa nữa, nói chung là mình nghĩ là khoảng 1000 chìa các bạn sẽ được đâu đấy tầm 60 tới 80 tượng tướng cam từ chìa vàng nha các bạn. Ok, như vậy là video của mình đến đây kết thúc rồi. Liệu các bạn mở lần nhiều nhất là bao nhiêu chìa vàng thì có thể bình luận ở phía bên dưới nha. Và chúc các bạn có những pha mở chìa vàng hên hơn mình ngày hôm nay nha. Và đừng quên để lại một like, đăng ký kênh nếu các bạn muốn theo dõi những nội dung tương tự trong tương lai nha. Hẹn gặp lại tất cả các bạn ở những video sau. Bye bye.